Bữa tiệc dưa hấu. Kem tuyết dưa hấu. Màu đỏ. Hạt dưa. Đẹp quá. Lạnh quá. Trái cây thú dưa hấu. Dưa. Nó thực sự mát và ngọt. Dưa hấu xiên que. Bắt đầu. Bố miếng và miếng hình phạt. Vị giống giấm vậy. Thạch cốc jelly. Bô nó lạnh lắm. Xương gum dưa hấu. Nó là xương gum. Nó dài quá. Thạch nhảy giống cái quần quá. Donut kem cây. Có trân trâu bên trong. Hình phạt. Bánh sandwich dâu tây. Ngon lắm đó. Kẹo bông gòn. Ngọt quá à. Ăn chung. Hay quá. Nó ngọt quá à. Dâu tươi kẹp bánh mì. Cái miệng bạn bự quá à. Ngon quá. Hãy thích và theo dõi kênh nào. Thích và theo dõi nào. Hương vị tốt cho sức khỏe. Tạm biệt.